Em Linh xin chào cô chú anh chị. Chúc mọi người tháng chạp cuối cùng của năm Ất Tỵ an lành khép lại, may mắn đón chào. Cá sốt chua ngọt nha cô chú anh chị. Chọn món cá cho mâm cơm Tết không hề đơn giản, vừa phải ngon lại còn phải có ý nghĩa mới được. Trong tiếng Trung, từ cá đồng âm với từ dư, mang ý nghĩa năm nào cũng dư dả. Người Hoa là năm mới cái gì cũng phải đỏ thì mới được may mắn. Cá thì đỏ, sốt cũng đỏ, màu sắc thì rực rỡ, hợp lý quá phải không ạ? Và giờ thì cùng em Linh vào bếp ngay thôi nào. Nguyên liệu của món ăn này sẽ gồm có Một con cá dưa hồng. Hôm nay thì đáng lẽ là phải mua cá biển, cá mú hồng, nhưng mà không mua được cá mú hồng nên mình sẽ dùng cá dưa hồng nha. Ớt chuông xanh và ớt chuông vàng. Ớt chuông vàng thì mình sẽ dùng một trái nhỏ như thế này, còn ớt chuông xanh thì mình sẽ dùng một nửa thôi. Một trái cà chua, một củ hành tây nhỏ và một trái dưa leo. Cá mình đã chà rửa sạch với muối để giảm bớt mùi tanh. Cá thì mình sẽ chẻ đôi ra như thế này để cho mình dễ làm và trang trí cho nó đẹp hơn. Món ăn này thì cũng rất là đơn giản. Trong mâm cơm Tết của người Hoa thì cá là một món ăn mang lại nhiều điều may mắn. Bây giờ thì mình sẽ chế biến nguyên liệu. Đầu tiên thì mình sẽ cắt cà chua. Cà chua thì mình sẽ cắt vuông. Cà thì mình sẽ lựa cà nó hơi sống một tí xíu như thế này, chứ mình cũng đừng lựa chín quá thì nó sẽ rất là nhanh mềm luôn, ăn nó sẽ không ngon nha. Mình sẽ cắt muối câu làm 3. Sau đó thì mình sẽ bỏ đôi như thế này lại. Đây, như thế này là được. Tiếp theo là dưa leo. Dưa leo mình sẽ bổ dọc. Sau đó cắt xéo miếng vừa ăn. Dưa này nếu mọi người thích thì bỏ ruột, còn nếu như không, dưa non như thế này thì mình không cần bỏ ruột luôn cũng được nha. Ớt chuông thì mình sẽ bỏ hạt. Ớt chuông này mình có thể dùng ớt đỏ cũng được ha, nhưng mà dùng màu vàng đi cho nó đẹp, cho nó đầy đủ màu sắc. Sau đó thì mình sẽ chẻ đôi thêm một lần nữa. Mình sẽ cắt thành tam giác. Ớt chuông xanh mình cũng cắt ra làm 4 luôn. Riêng với hành tây thì mình sẽ cắt vuông, cắt muối câu, sau đó thì mình cắt vuông ra. Hành thì mình sẽ gỡ ra từng miếng như thế này. Tết thì mình sẽ ưu tiên làm những cái món ăn nó thật là nhanh, thì đây cũng là một trong cái món rất là nhanh luôn. Mình chỉ cần việc chiên cá, pha sốt rồi xào sốt là đã có thể ăn được liền rồi. Cũng rất là nhanh, khoảng tầm 30 phút thôi là mình đã ăn được rồi ha. Cá là một cái món rất là dễ ăn mà giàu chất dinh dưỡng nữa. Làm cho mâm cơm ngày Tết của mình nó cũng thêm phần phong phú. Phần rau củ mình đã cắt xong luôn rồi. Bây giờ thì mình sẽ pha sốt. Sốt chua ngọt ở đây mình sẽ có 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh giấm gạo, 1 muỗng canh tương ớt, 2 muỗng canh tương cà và 120ml nước lọc. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Đây là cái màu sốt của mình ha, khá là đỏ và rất là đẹp luôn. Đây là phần cá dưa hồng mình đã rửa sạch rồi và lau ráo luôn rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh bột bắp. Mình sẽ cho rắc đều lên trên con cá, rắc đều cả hai mặt luôn nha. Bây giờ thì mình sẽ đi chiên cá luôn. Mình sẽ cho chảo lên bếp để chiên cá. Ở đây thì mình sẽ bắt một cái chảo dầu to như thế này ha. Dầu thì mình sẽ cho nhiều một tí xíu tại vì con cá của mình nó hơi to, thì mình sẽ dùng chảo to luôn. Bây giờ mình sẽ chờ cho dầu sôi rồi mình mới cho cá vào. Dầu nóng thì mình sẽ cho cá vào chiên nha. Để cho giòn luôn phần xương thì mình sẽ chiên với lửa nhỏ. Sau đó gần chín vàng thì mình sẽ mở lửa lớn để cho dầu nó rút bớt ra ngoài. Cá của mình đã vàng giòn rồi thì mình sẽ vớt ra luôn. Sau khi mình chiên thì nó sẽ bị bể ra như thế này rồi, tí nữa mình sẽ trang trí lại. Bây giờ thì mình sẽ cho cá qua khay. Bây giờ thì mình sẽ đi nấu sốt. Em Linh sẽ sử dụng lại cái chảo này luôn. Mình đổ bớt dầu ra. Sau đó thì mình sẽ bật bếp. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Sau đó thì mình sẽ cho rau củ vào. Hành tây, ớt chuông, dưa leo, cà chua. Mình cho hết vào xào một lúc luôn. Mình sẽ xào cho rau vừa chín tới. Rau của mình đã bắt đầu tái chín như thế này rồi thì mình sẽ vớt ra ha. Rồi mình sẽ vớt cái phần rau này ra. Đây, rau mình sẽ xào sơ như thế này, màu sắc nó rất là đẹp luôn. Bây giờ thì mình sẽ bật bếp, mình vẫn xài chảo này. Phần nước sốt này thì mình sẽ cho vào nấu. Mình sẽ nấu sôi cái phần sốt này lên. Nước bắt đầu sôi thì mình sẽ pha vào đây 1 muỗng canh bột bắp và thêm một tí xíu nước để tạo độ sệt cho nước sốt. Mình sẽ cho vào luôn. Nước bắt đầu hơi sệt lại rồi thì mình sẽ cho cái phần rau củ vào. Và mình sẽ nấu cho cái phần sốt này nó sôi lại. Đây, nước nó hơi sệt lại như thế này là được rồi ha. Nước bắt đầu sôi lại rồi, mình tắt bếp và rưới lên cá luôn. Bây giờ thì mình sẽ rưới sốt lên. Màu sắc đẹp, ý nghĩa, vị chua ngọt dễ ăn, sự lựa chọn hợp lý cho năm mới nha cô chú anh chị. Cảm ơn mọi người đã xem hết video và hẹn gặp lại mọi người ở món ăn tiếp theo.